Em kính chào cô chú anh chị nha. Hôm nay em gặp lại anh Dương Cảnh ở chợ Bình Dương. Thì hôm nay anh Dương Cảnh sẽ gửi đến cô chú anh chị trên kênh Nhóc Hợi Vlog với một trích đoạn Bạch Dương Tôm Cát. Rồi xin mời anh Vương Cảnh ạ. Không, không, đừng ai kia cách tình tôi không tình lang cầm giang. Từ đây xa cách khó mong có ngày gặp lại. Cầm giang nàng hỡi sao trời chia cách đôi ta. Khắc ghi ân tình dầu chết vẫn không lìa xa. Tần lan anh hỡi chứng tâm nén lòng đợi chờ. Đôi ta thà chết nhưng lòng vẫn mãi bên nhau. Khắc ghi ân tình dầu chết vẫn không lìa xa. Tần lan anh ơi níu nén chứng tâm nén lòng đợi chờ. Đôi ta dù chết nhưng lòng vẫn mãi bên nhau. Chỉ mong thanh hoàng đừng cách chia đôi tình ta. Cầm giang ơi dù cho mặt đất này có sụp đổ tan hoang và dần dương kia có tắt liệm đi giữa dòng trời dâm bào, nhưng tình của đôi ta vẫn trọn đời chung thủy. Thì đừng nói tiếng biệt ly cho lòng anh tim tan nát. Dù cho đắm đắng ngang cay anh vẫn quyền cầu cho mối tình đầu. Đừng để đôi ta vào dòng khổ ai, đừng để cho đôi ta gặp nhiều ngang trái. Xích lại gần đây mà nghe anh nói rằng anh yêu em và yêu mãi muôn đời. Mình nắm lấy tay nhau và đi suốt đoạn đường trần, cho dù người ta có dùng quý quyền và bạo lực nhưng không thể nào chia cách được tình ta. Cầm giang ơi đường đời có nhiều nẻo chông gai, nhưng hai chúng ta đã đặt vào trong dòng đời ngang trái. Nếu kiếp này mình không được gần nhau thì xin hẹn lại kiếp sau mình thành duyên tơ tóc. Trời ơi Tần Lan ơi, chiếc áo cô dâu em xin trả lại cho anh, còn chi nữa mà cứ hành hôn lại. Đừng cầm giang ơi, đừng dối vàng trả lại chiếc áo cô dâu cho thiêu đau lòng chú rể. Rượu dao bô giữa người mỗi đêm hộp cánh trời nở đành cách chia cho người vắng xa người. Ôi còn gì nữa đâu mà mình ao ước trong đời. Chiếc thuyền con đang xuôi trên dòng bến cũ đã nhấn chìm trong bão tố phong ba. Ôi còn gì đâu mà cứ hành hôn lại. Đây cái làng bên còn đâu nữa. Dì ba ơi, lấy đi. Còn gì đâu mà cứ hành hôn lại. Chiếc áo cô dâu em đành giao trả lại cho anh. Cầm giang ơi đừng dối vàng trả lại chiếc áo cô dâu cho thêm đau lòng chú rể. Rượu dao bôi chướng mềm mỗi đêm hộp cận trời nở đành cách chia cho người dối vắng xa người. Ôi còn gì nữa đâu mà mình ao ước trong đời. Chiếc thuyền con đang xuôi trên dòng bến cũ đã bị nhấn chìm trong bão tố phong ba. Ôi còn gì đâu một đám cưới trai gái làng bên thì thầm to nhỏ. Gái rất tài tài sao đám cưới của họ quá đẹp làm sao. Dương ý nhạc. Sầu Dương ý nhạc ha. Em ở nơi nào, em ở đâu? Lời ca tức đợi vừa cung sầu. Quê nghèo áo nhuộm màu sương gió, mồ
kiếp phong trần lắm bể dâu. Xe dừng lại bên kia cầu bên lức, nhạc ai làm rái rứt cõi lòng ta. Họ không phải là nhạc sĩ tài hoa, nhưng đời gian khổ là bài ca đầy nước mắt. Mỗi khi có dịp ghé xuống Hậu Giang và đi ngang qua cầu bến lức, tôi vẫn còn nghe mãi lời ca não nuột ngây thơ của một em bé hát vào ở gian đường. Em cầm chiếc gậy tre và dắt theo một ông lão tật quyền, em cất lên một viên ca buồn nghe dời dời. Mưa rừng ơi mưa rừng, hạt mưa nhớ ai mưa triền miên quay văng. Mưa buồn vì tình đời, mưa sầu vì lòng người nên duyên kiếp không lâu. Ôi buồn làm sao tiếng ca đầy thảm đau. Không ai bảo ai, cả xe đều im lặng, và nghe đâu đây như có tiếng thở dài. Gió thổi từ xa như hòa theo tiếng nhạc u hoài. Ông lão sửa lại dây đàn, còn em bé thì cũng sang qua bao điều khác. Ai đang đi trên đường đời, tay lắng nghe qua câu hò đê mê. Vô đây em, dù trời phì anh vẫn đưa em về. Ôi giữa trưa buồn nghe náo nuốt lòng ngay. Mưa lạnh lạnh buồn bay theo ngọn gió, gió thổi chiều làm lạnh hạt mưa rơi. Buồn làm sao những tiếng nhạc lời thơ, tình nhân loại gian hòa tình đất nước. Những đường tơ như tùm lên mấy ngón tay gầy guộc, ông lão rung rung bấm nhẹ mấy cung đàn. Chiếc đàn lòng phím tan thương của một kiếp cơ hàng, đôi mắt u sâu thâm thầm như chứa đựng một nỗi niềm dĩ dạng xa xăm. Xe đến rồi lại lên, kẻ xuống Hậu Giang, người về nơi phố thị. Hỏi ai không nghe cõi lòng băng phân và lời ca dũng dài vàng vang theo tiếng nhà khăn trầm. Chiếc nón rỉ sét đưa lên vài bàn tay bỏ vào đó tờ giấy bạc. Ông lão rung rung tỏ nét vui mừng, em bé cũng hân hoan cất tiếng ca rằng. Ai đang đi trên đường đời, tay lắng nghe qua câu hò đê mê. Vô đây em, dù trời phi âm vẫn đưa em về. Ôi giữa trưa buồn nghe náo nuột lòng ai ơi.